Thật đáng sợ. Chúng ta có thể làm được gì đây? Tôi thấy chẳng làm được gì cả. Đến ngày đó thật thì cũng chẳng có chỗ mà chạy. Dù sao cũng phải chuẩn bị chút gì đó để đối phó với tai ương chứ. Để bớt người phải đăng xuất đi. Cũng không đến mức khiến Đại Thánh Triều của chúng ta bị trọng thương. Nước Ly tự nhiên cũng sẽ không dám xâm phạm. Đợi sau khi thu hoạch lương thực năm nay, chúng ta có thể tích trữ một ít. Không thể ăn sạch bách được. Ai biết được sang năm có xảy ra thiên tai gì không? Nhỡ đâu xảy ra thật, thì chúng ta sẽ chẳng có gì bỏ bụng đâu. Muốn tích trữ lương thực đâu có dễ thế. Thế cao ngất ngưởng. Cả nhà mấy miệng ăn phải nuôi. Cả năm trời làm lụng chẳng dư lại bao nhiêu. Cứ hễ nhắc đến thuế phí, mọi người có mặt ở đó đều thở dài ngán ngẩm. Nghe một lúc rồi anh mới đi về nhà. Sau khi đóng chặt cửa viện, anh lập tức đi vào trong phòng, lấy điện thoại ra, kể lại những tin vừa nghe được cho Thịnh Ngôn. Ngôn, lúc anh vừa về, có nghe thấy mấy người dân bàn tán, nơi anh đang ở đây. Trước đây từng xảy ra đại hạn hán, với lại qua lời họ nói, anh biết được rằng khí hậu ở Đại Thánh Triều này khá khắc nghiệt. Phía đông thì nhiều nước, dễ xảy ra lũ lụt. Còn phía tây thì lại khá khô hạn. Quan trọng là còn một nước đối địch đang đe dọa nữa. Một khi ở đây xảy ra tai ương, xuất hiện thương vong quy mô lớn, bọn họ nhất định sẽ thừa cơ xâm lược. Thịnh Ngôn xem xong thì trầm ngâm một hồi lâu. Những thông tin này cũng gần giống với những gì em ấy suy đoán. Thế nên lý do khiến triều đại này tồn tại ngắn ngủi không chỉ là vấn đề khí hậu, mà còn có cả chiến tranh nữa. Cả hai điểm này đều không thể xem nhẹ được. Đúng vậy, anh sẽ luôn để mắt tới, cố gắng thu thập thật nhiều những tin tức về nơi anh đang ở, để chúng ta sớm có sự chuẩn bị. Ngày hôm sau, Giang Hồng Nhạn mang mấy bộ thiết bị in chữ rời mà Thịnh Ngôn đưa cho ra ngoài, mang đến vài nơi khác ở huyện Thanh Tùng để bán. Kiếm được rất nhiều tiền. Buôn ba bên ngoài nửa ngày cũng thấy hơi đói. Anh ghé đại vào một quán ăn nhỏ ven đường, định bụng ăn chút gì đó rồi mới về. Đang lúc dùng bữa thì nghe thấy tiếng khóc nức nở của một người phụ nữ bên cạnh. Sao lại bị hóc thế này? Mau nôn ra đi. Hồ tử, mau nôn ra đi con. Đừng làm mẹ sợ. Mau vô lưng cho nó đi. Không có tác dụng, vỗ rồi. Ông mau nghĩ cách gì đi chứ. Người đàn ông luống cuống, không biết phải làm sao. Người phụ nữ khóc lóc hét lên với ông ta. Con nghe người ra đó làm gì? Mau đi tìm thầy thuốc đi. Giang Hồng Nhạn nghe thấy động tĩnh, quay đầu nhìn lại một cái. Một người phụ nữ đang ôm một cậu bé. Sắc mặt đứa trẻ đã tím tái hết rồi. Hồ tử, mau nôn ra đi con. Nôn ra đi. Giang Hồng Nhạn lập tức đặt đũa xuống, tiến đến bên cạnh bàn đó. Để tôi thử xem. Người đàn ông đang chuẩn bị rời đi, thấy có người tới liền tạm dừng bước chân. Hai vợ chồng bán tín bán nghi ngẩng đầu, nhìn người đàn ông xa lạ trước mặt. Thấy sắc mặt đứa trẻ đã tím ngắt, chỉ đành giao đứa bé cho anh. Giang Hồng Nhạn một tay nắm đấm, ngón cái ấn vào vị trí trên rốn, khoảng chừng 2 lòng tay của đứa bé. Nhanh chóng ấn mạnh vào bụng theo hướng vào trong và lên trên. Sau khi duy trì được một lúc, đứa bé cuối cùng cũng nhả ra nửa của táo tàu. Được rồi, người phụ nữ khóc không thành tiếng. Hồ tử, con thấy thế nào rồi? Đứa bé cũng đang khóc. Mẹ ơi, vị huynh đệ này, đa tạ cậu đã cứu mạng con trai tôi. Lúc nãy suýt chút nữa là đăng xuất rồi. Nếu không có cậu xuất hiện kịp thời, chắc tôi còn chẳng kịp đi tìm đại phu nữa. Đại ân của huynh chúng tôi không dám quên. Bữa cơm này cứ để chúng tôi mời. Món nào ở đây huynh cũng cứ tự nhiên gọi đi. Giang Hồng Nhạn vừa nãy đang ăn dở, đương nhiên anh không nỡ để họ mời khách. Không cần đâu. Phía bên kia tôi đã gọi món rồi, vẫn còn đang ăn dở mà. Không được, bữa này huynh nhất định phải ăn. Nếu không chúng tôi sẽ áy náy lắm. Người phụ nữ lau vội nước mắt, ánh mắt đầy vẻ cảm kích. Đúng đó vị đại ca này, huynh đã cứu mạng con trai chúng tôi. Một bữa cơm tất nhiên không trả hết ân cứu mạng, nhưng ít ra cũng phải cho chúng tôi một cơ hội báo đáp chứ. Món gì huynh cứ gọi đi, chúng tôi mời. Người đàn ông liền kéo anh sang một bên, rồi ngồi xuống. Tiểu nhị, lại đây. Một tiểu nhị vội vàng chạy tới. Khách quan có gì sai bảo à? Đem hết rượu ngon món quý ở đây lên đây. Dạ được, khách quan. Ngài đợi chút, có ngay đây à? Thịnh Tình khó khước từ. Giang Hồng Nhạn cũng đành ngồi xuống. Hai vị khách khí quá rồi. Huynh đệ, là cậu khách khí với chúng tôi quá. Bữa cơm này có đáng là bao? Cậu cứ ăn tự nhiên, ăn bao nhiêu tôi báo hết. Người đàn ông nói năng rất sảng khoái.
Đứa trẻ khóc một lúc rồi cũng nín. Người chồng liền bế đứa trẻ lại, để thằng bé nhìn vị ân nhân. Mau lại đây chào ân nhân cứu mạng của con đi. Vừa nãy nếu không có chú ấy, con có lẽ đã không qua khỏi rồi. Cậu bé liền lì nhì nói lời cảm ơn. Cảm ơn chú đã cứu con. Không có gì, bình an là tốt rồi. Sau khi nói lời cảm ơn xong, người chồng lại đặt đứa trẻ vào lòng vợ. Tiểu nhị bưng rất nhiều món ăn lên. Huynh đệ, cậu là đại phu sao? Vừa nãy thằng bé đã tắt thở đến nơi rồi. Được cậu tác động mấy cái mà lập tức tỉnh lại ngay. Tôi không phải đại phu gì đâu, chỉ là tôi hay đọc sách thôi. Cách đó cũng là học từ trong sách cả. Vừa hay gặp chuyện nên tôi mới ra tay giúp một tay. Lần này thật sự nhờ có cậu. Vừa nãy làm tôi với mẹ nó sợ hết hồn. Cậu không biết đâu, nhà tôi sức khỏe yếu. Thành thân mấy năm rồi mà chẳng có mụn con nào. Đứa nhỏ này là nhờ đi xem bao nhiêu đại phu, uống không biết bao nhiêu là thuốc, mãi mới mang thai được đấy. Nên chúng tôi quý nó như vàng. Nói đến chuyện này, người vợ không nhịn được mà trách móc. Đã biết khó khăn lắm mới có con, mà ông còn để nó ăn mấy thứ này. Thằng bé cứ đòi ăn. Tôi biết làm thế nào được. Nó muốn ăn gì là ông cho ăn cái đó à? Lần này may mà gặp được vị đại ca này. Nếu không gặp thì không biết tính sao nữa. Được rồi, là lỗi của tôi hết. Tôi không nên cho nó ăn mấy thứ đó. Lần sau tôi không dám thế nữa đâu. Trước mặt vị huynh đệ này, chúng ta đừng cãi nhau nữa, để người ta cười cho đấy. Huynh đệ, cậu đừng để bụng nhé. Đối với bậc làm cha làm mẹ, con cái đều là bảo bối trong lòng bàn tay. Gặp chuyện thì tất nhiên là sẽ sốt sắng thôi. Đúng vậy huynh đệ. Hôm nay cậu đã giúp gia đình tôi một việc lớn. Ơn này Triệu Long tôi nhất định sẽ ghi nhớ. Tôi cũng không có tài cán gì to tát, hiện đang làm việc ở nha môn. Sau này nếu cậu có việc gì, cứ việc lên tiếng với tôi. Chỉ cần giúp được, tôi nhất định sẽ dốc hết sức. Giang Hồng Nhạn khẽ suy tính trong lòng. Làm việc ở nha môn sao? Đúng là có thể kết giao với người này. Cũng không chắc sau này có lúc nào cần đến người giúp đỡ hay không. Triệu đại ca khách sáo quá rồi. Khách sáo gì chứ? Cậu đã cứu con trai tôi một mạng, làm gì cho cậu cũng là lẽ đương nhiên. Đúng là người có học các cậu có nhiều cách thật. Kiểu người chẳng bao giờ đọc sách như tôi. Lúc này đứa nhỏ đột nhiên bị như vậy, tôi chỉ biết cuống cuồng cả lên. Y quán thì ở xa tít tắp, có khi chưa kịp gọi được đại phu tới thì Triệu Long nghĩ lại vẫn thấy hãi hùng. Bộ dạng của thằng bé lúc nãy, chậm tí nữa thôi là không cứu kịp rồi. Lần sau huynh nên chú ý hơn. Trẻ con còn nhỏ, mấy thứ đồ khó nuốt, tốt nhất là đừng để thằng bé ăn. Nói đúng lắm. Cũng tại tôi bình thường hay chiều nó quá. Nó đòi ăn là tôi cho ăn luôn, chẳng nghĩ ngợi gì nhiều. Ai ngờ lại bị mắc nghẹn ở cổ chứ. Mà nói nãy giờ vẫn chưa biết danh tính của huynh đệ đây. Họ Giang tên Hồng Nhạn. Tên hay lắm. Nghe tên là biết Giang huynh đệ sẽ làm nên nghiệp lớn. Từ giờ cậu là hảo huynh đệ của tôi. Sau này có gặp khó khăn gì, cứ việc nói với tôi một tiếng. Vâng, tôi nhìn ra được. Triệu đại ca cũng là người rất nhiệt tình. Nếu thực sự có chuyện, tôi sẽ tìm huynh. Vậy thì tốt rồi. Đúng rồi, Giang huynh đệ, cái cách cậu vừa dùng lúc nãy có thể chỉ cho vợ chồng tôi một chút không? Tôi lo nhỡ sau này thằng bé có thèm ăn gì, lại xảy ra chuyện tương tự, chúng tôi lại không biết phải làm sao. Không vấn đề gì, thật ra đơn giản lắm. Giang Hồng Nhạn giải thích lại cách làm. Vợ chồng Triệu Long đều nghe rất chăm chú. Chúng tôi nhớ rồi. Đa tạ cậu, không có gì đâu. Hy vọng là sẽ không cần dùng đến cách này nữa. Vậy thì mượn lời chúc của Giang huynh đệ, sau này chúng tôi nhất định sẽ trông con cẩn thận, tuyệt đối không để nó ăn bậy bạ nữa. Sau khi dùng bữa xong, Giang Hồng Nhạn cảm thấy no căng bụng. Vợ chồng Triệu Long đưa con chuẩn bị về nhà. Trước lúc đi, hai người còn nói rõ địa chỉ nhà mình cho cậu ấy. Chú em Giang, trời cũng không còn sớm nữa, chú cũng về nhà sớm đi. Sau này lỡ có chuyện gì, cứ đến nhà tìm tôi nhé. Chiều hôm sau, Giang Hồng Nhạn mang theo nhiều sấp giấy in hơn, đem đến tiệm sách. Cũng nhận được nhiều tiền hơn. Có tiền rồi, có thể về nhà thôi. Đang dạo bước trên đường, bỗng phía sau vang lên tiếng của Triệu Long. Chú em Giang. Giang Hồng Nhạn ngoảnh đầu lại. Anh ta liền chạy tới. Thật khéo quá, lại gặp chú ở đây. Đúng là trùng hợp thật. Giang Hồng Nhạn thấy anh ta đang mặc bộ nha phục.
Anh Triệu, anh vừa làm xong việc về à? Vừa từ nha môn ra, đang chuẩn bị về nhà đây. Đã gặp nhau ở đây rồi. Đi uống với tôi chén trà. Vậy thì cung kính không bằng tuân mệnh. Triệu Long dẫn anh đến một quán trà gần đó. Trong đại sảnh tầng 1, ông lão kể chuyện đang say sưa bắn cả nước miếng. Rất nhiều người vây quanh lắng nghe. Họ cũng tìm được một chỗ ngồi. Triệu Long cầm ấm trà, rót cho anh một chén. Chú em Giang uống đi. Quán trà này tôi hay ghé lắm. Trà pha cũng được đấy. Được, Giang Hồng Nhạn đưa chén trà lên miệng. Nhấp một ngụm, hương trà thơm nồng tỏa ra. Chú em Giang, hôm nay chú ra ngoài mua đồ à? Không phải mua đồ đâu. Dạo này tôi giúp một tiệm sách, chép ít sách đem đi đổi lấy tiền. Chú em Giang làm nghề này sao? Vâng, mấy việc khác cũng khó tìm. May mà tôi cũng biết mặt chữ, lại tình cờ thấy tiệm sách đang tuyển người chép sách, nên tôi mới đi làm thử xem sao. Tôi thấy chú em Giang cũng là người có học. Sao không đi thi khoa cử? Nếu mà đỗ đạt, sau này làm quan lớn, thì đúng là vinh hoa phú quý rồi. Giang Hồng Nhạn mỉm cười lắc đầu. Anh Triệu quá khen rồi. Thực ra em cũng chỉ mới đọc qua vài cuốn sách thôi. Hoàn toàn chưa đến mức có thể đi thi khoa cử. Chốn quan trường quá phức tạp, không phải nơi mà em có thể dễ dàng dấn thân vào. Việc đột ngột đến thế giới này hoàn toàn nằm ngoài dự tính của Giang Hồng Nhạn. Hơn nữa, thi cử cũng cực kỳ khó khăn. Không phải cứ đọc bừa vài cuốn sách là có thể thi đỗ. Hiện giờ anh chỉ muốn kiếm thêm chút tiền, để vợ con ở thế giới bên kia có cuộc sống tốt hơn. Như vậy là anh mãn nguyện rồi. Nói về sự phức tạp của quan trường, Triệu Long tán đồng gật đầu. Cậu nói cũng chẳng sai. Quan trường của thực không đơn giản, đặc biệt là những người không có gia tộc chống lưng. Mỗi bước đi đều sẽ rất gian nan. Sơ suất một chút là bay màu ngay. Cho nên tạm thời em chỉ dự định dựa vào việc chép sách kiếm tiền là đủ rồi. Vậy chép sách có kiếm được nhiều tiền không? Cái này cũng tùy. Nếu sách dày thì tiền sẽ nhiều hơn một chút. Nếu mỏng thì chẳng kiếm được bao nhiêu. Còn phải xem tốc độ viết chữ nhanh chậm thế nào. Nếu viết được nhanh, tiền đương nhiên sẽ nhiều. Nghe chừng cũng chẳng dễ dàng gì. Ngồi trên ghế suốt nửa ngày trời, lại còn phải cầm bút lông viết chữ. Người khác nghe qua có thể thấy việc này đơn giản, nhưng ai từng làm việc này chắc đều biết không phải chuyện dễ dàng gì. Câu này cũng đúng. Ngồi cả ngày là đau lưng mỏi gối ngay. Nhưng anh hoàn toàn không cần tự mình chép tay, chỉ cần truyền giấy cho Thị Ngôn, để cô ấy ra tiệm in là xong. Tất nhiên, chuyện này anh không thể tiết lộ cho bất kỳ ai. Triệu Long lại đưa ra một gợi ý khác. Giang huynh, tôi thấy đầu óc cậu cũng rất linh hoạt, lại còn là người có học. Sao không nghĩ đến chuyện kinh doanh gì đó? Tiền kiếm được đều là của mình, chắc chắn sẽ nhiều hơn đi làm thuê cho người khác. Cái này em cũng từng nghĩ tới, nhưng hiện tại vẫn chưa có cách nào. Triệu Long nghe ra trong lời nói của cậu dường như có nỗi khổ tâm nào đó. Có chuyện gì vậy? Kể tôi nghe xem nào. Biết đâu tôi có thể giúp được gì. Thật lòng chẳng giấu gì anh. Trước đây tôi từng là một nhà sư, chỉ đành nói dối thôi. Triệu Long có chút kinh ngạc. Còn có chuyện như vậy sao? Anh ta vô thức liếc nhìn cái đầu của cậu ấy. Hôm qua lúc gặp lần đầu ở quán ăn, Triệu Long cũng không thấy có gì lạ. Vâng, cũng mới chỉ hoàn tục gần đây thôi. Triệu đại ca làm việc ở nha môn, chắc hẳn biết dân thường đều có hộ tịch, mà nhà sư thì có tăng tịch. Vì tôi nhiều lần phá giới nên đã bị xóa tên khỏi tăng tịch. Họ cũng không cấp giấy tờ chứng minh cho tôi. Và lại từ nhỏ tôi đã không có cha mẹ, được các sư trong chùa nhặt về nuôi, nên bây giờ tôi không có cách nào làm lại hộ tịch. Mà nếu muốn mở tiệm kinh doanh thì phải đến quan phủ đăng ký, và còn liên quan đến vấn đề thuế khóa. Nhưng trên hộ tịch hoàn toàn không có tên tôi, dẫn đến việc bây giờ tôi chỉ có thể đi làm vài công việc vặt vãnh, không có cách nào để kinh doanh, cũng không thể mua đất đai nhà cửa, chỉ có thể thuê nhà để ở. Triệu Long đã hiểu được nỗi khổ của cậu ấy. Chuyện này đơn giản mà. Tôi đang làm việc trong nha môn đây, tuy không phụ trách mảng hộ tịch, nhưng tôi có thể nhờ người khác giúp đỡ. Không phải chuyện gì khó khăn đâu. Cậu cứ chờ đi, mai tôi sẽ đi làm giúp cậu việc này. Giang Hồng Nhạn rất vui mừng. Thật sự được sao anh? Vậy thì đa tạ Triệu đại ca nhé. Đừng có nghĩa gì với tôi cả. Hôm qua cậu đã cứu mạng con trai tôi. Ơn lớn như thế tôi còn chưa biết trả thế nào. Đây chỉ là một việc nhỏ thôi. Cậu cứ đợi tin tôi. Giang Hồng Nhạn lấy ra một thỏi bạc, đưa tới trước mặt anh ta. Triệu đại ca, cái này anh phải nhận lấy. Cầm lấy đi. Triệu Long liền khẽ quát một tiếng, rồi đẩy bạc lại. Chỉ là chuyện nhỏ thôi mà, không cần phải đưa tiền cho tôi đâu. Nhất định phải đưa chứ. Huynh Triệu vừa nãy cũng nói rồi, huynh không quản lý mảng hộ tịch này, còn phải đi nhờ vào người khác nữa. Đã đi nhờ người ta giúp đỡ thì chắc chắn phải tốn tiền trả nước, nếu không sao họ chịu giúp được. Nên số tiền này huynh nhất định phải nhận. Dù có tốn tiền
thì cứ để đệ lo là được. Không cần huynh phải bỏ tiền túi. Không được, huynh Triệu phải cầm lấy. Chuyện này là làm vì đệ. Tiền bạc tất nhiên đệ phải chi rồi. Đệ không thể cậy việc cứu Hồ Tử hôm qua mà để huynh phải vất vả không công. Giang Hồng Nhạn trực tiếp nhét bạc vào tay huynh ấy. Triệu Long bất lực. Giang đệ à, đệ vẫn còn khách sáo với huynh quá. Đệ không có ý đó. Huynh Triệu giờ đã có vợ con, cả nhà ăn uống đều cần đến tiền. Việc này là nhờ cho đệ. Tiền bạc đương nhiên đệ phải trả. Huynh đừng từ chối nữa. Triệu Long đành nhận lấy. Được rồi, đệ cứ đợi đi. Huynh sẽ cố gắng làm xong sớm cho đệ. Đệ chờ tin của huynh. Nhờ có sự giúp đỡ của Triệu Long, Giang Hồng Nhạn rất nhanh đã có được một danh phận hợp pháp ở triều đại này. Anh lập tức gửi tin báo cho Thịnh Ngôn. Dù cả hai đang ở hai thế giới khác biệt, nhưng mọi chuyện xảy ra trong cuộc sống họ đều chia sẻ cho nhau rất kịp thời. Ngôn Ngôn, kể em nghe chuyện này. Anh ở bên này đã có. Bà nói đúng lắm. Kiếm thêm được chút nào hay chút đó. Không ai biết tình hình chung sau này thế nào. Nghề hái ra tiền bây giờ chưa chắc sau này vẫn vậy. Nên tranh thủ lúc còn kiếm được. Cứ giữ nhiều tiền trong tay thì không thiệt đâu. Đúng thế, tôi cũng nghĩ vậy. Thẩm Tiểu Phi chợt nhớ tới Thịnh Ngôn. Lần trước cô ấy có hỏi anh về Đại Thánh Triều, quyết định kể hết những gì mình tìm hiểu được cho cô ấy nghe. Còn chuyện lần trước bà hỏi tôi về Đại Thánh Triều, gần đây tôi lại được nghe mấy vị giáo sư tiết lộ thêm cho khá nhiều tin tức. Trong đó có một chuyện quan trọng nhất, chính là về nguyên nhân sụp đổ của triều đại này. Nói đến đây, sắc mặt Thịnh Ngôn đột nhiên trở nên nghiêm túc. Chuyện này có thể liên quan đến mạng sống của Giang Hồng Nhạn. Cô không dám lơ là. Rốt cuộc là vì chuyện gì? Khởi đầu là từ một trận hạn hán. Khởi đầu có nghĩa là sau đó còn xảy ra nhiều chuyện nghiêm trọng khác nữa. Đúng vậy. Dựa trên suy đoán từ một số hiện vật đã khai quật, địa hình và khí hậu của triều đại này khá đặc biệt, thậm chí có thể gọi là cực đoan. Một nửa đất đai khô hạn nghèo nàn, nửa còn lại thì sông ngòi chằng chịt. Hơn nữa quanh năm suốt tháng mưa rất nhiều. Khoảng 4 đến 5 năm sau khi vua Thịnh Hành lên ngôi, đã xảy ra một trận đại hạn hán. Hoa màu trên đồng đều héo khô sạch. Rất nhiều người đã ra đi. Những người may mắn còn sống lại lũ lượt kéo nhau chạy sang phía bên kia. Kết quả là lại gặp một trận lũ lụt. Lại thêm rất nhiều người đăng xuất. Sau đại nạn ắt có đại dịch. Vô số người đã bay màu vì trận ôn dịch đó. Đáng sợ hơn chính là ngay sau khi nhiều người nhiễm dịch rồi mất, các nước đối địch lại phát động chiến tranh. Hầu như không tốn chút sức lực nào, đã trở thành kẻ chiến thắng cuối cùng. Sau khi Thịnh Ngôn nghe thấy câu này, nhịp tim không tự chủ được mà đập nhanh hơn. Chỉ riêng trận hạn hán đã khiến bao người mất mạng. Cho dù có một bộ phận sống sót, chạy được sang phía bên kia rồi lại sẽ hẻo vì lũ lụt hoặc ôn dịch. Cứ cho là chưa mất mạng, thì cũng có thể bỏ mạng vì chiến tranh. Giang Hồng Nhạn hiện giờ đang ở đó. Liệu anh ấy có gặp nguy hiểm không? Thẩm Tiểu Phi thở dài một tiếng. Thảm thật, nhưng đó là chuyện không thể tránh khỏi. Dù sao triều đại đó cũng khá lạc hậu. Hơn nữa giao thông và thông tin đều không phát triển. Khi một nơi xảy ra thiên tai, tin tức không hẳn là sẽ được truyền ra ngay. Muốn cứu tế cho dân chúng ở đó cũng sẽ mất rất nhiều thời gian. Nhiều người chưa kịp đợi cứu tế đã đăng xuất rồi. Nên triều đại này tồn tại trong thời gian rất ngắn. Thịnh Ngôn ngẫm lại những gì anh ta vừa nói và chú ý đến một nhân vật trong đó. Ông vừa nói thảm họa xảy ra sau khi Thịnh Hành lên ngôi được 4-5 năm đúng không? Nhưng thời gian này cũng chỉ là suy đoán thôi. Cụ thể là bao lâu chúng tôi cũng không rõ. Vậy ông biết được bao nhiêu về Thịnh Hành này? Thẩm Tiểu Phi mỉm cười. Sao thế? Giờ bà không chỉ hứng thú với triều đại đó, mà còn hứng thú với cả con người ở đó nữa à? Dĩ nhiên rồi, ông đã kể đến đó, thì kể thêm chút đi. Thỏa mãn trí tò mò của tôi với. Thịnh Hành này là con thứ tư. Trước khi ông ta lên ngôi, thật ra là người bị mọi người coi thường nhất. Vậy tại sao vẫn có thể lên ngôi? Triều đại này không theo lệ đích trưởng tử kế vị, mà là chọn ra một hoàng tử hiền tài kế thừa ngôi báu. Thịnh Hành suốt ngày lêu lổng, không lo làm ăn gì. Đám huynh đệ hoàng tộc đều coi thường ông ta, cũng chưa từng xem ông ta là một mối đe dọa. Sự thật thì sao? Đã là chọn một hoàng tử hiền tài lên ngôi, thì chắc hẳn ông ta không chỉ thông minh ở vẻ ngoài. Cuộc tranh đấu trốn hoàng cung chưa bao giờ dứt. Học thức của ông ta thực ra rất cao, cũng thật lòng luôn nghĩ cho dân chúng. Lão hoàng đế rất coi trọng ông ta, nhưng cuộc chiến giành ngôi báu quá khốc liệt, nên ông ta chỉ đành giả vờ làm kẻ vô dụng, để đám huynh đệ không thèm để mắt tới mình. Như vậy sẽ không bị bọn họ nhắm vào. Suốt nhiều năm liền, ông ta đi trù du khắp nơi trong Thánh quốc, đi đến đâu cũng làm việc thiện cho dân chúng. Ví dụ như trừng trị quan tham, dẹp loạn đám thổ phỉ,
Nhưng những việc này đều được làm bí mật. Có điều phụ thân ông ta đều biết hết. Chỉ có đám huynh đệ của ông ta là đều nghĩ rằng anh ta chỉ mải chơi bời bên ngoài, chưa bao giờ bận tâm đến những chuyện này. Nếu không có lẽ anh ta chẳng sống nổi đến lúc lên ngôi. Nghe chừng người này cũng khá ổn. Đúng vậy, nhưng người tốt thì cũng chẳng ích gì. Những chuyện đang diễn ra, không phải một mình anh ta có thể kiểm soát được. Nếu chỉ xảy ra một trận hạn hán, có lẽ dựa vào lương thực dự trữ còn gắng gượng qua được. Cái chính là sau đó lại xảy ra lũ lụt và dịch bệnh. Còn có cả chiến tranh nữa. Những tai ương liên tiếp ập đến này, căn bản là không thể nào đối phó nổi. Chân mày Thịnh Ngôn khẽ nhíu lại. Trong lòng không ngừng suy nghĩ xem phải làm sao bây giờ. Xem ra thảm họa xảy ra là điều không thể tránh khỏi. Phải làm sao mới bảo vệ được Giang Hồng Nhạn đây? Trận tai ương này liên quan đến sự sống còn của vô số người. Nhưng những người khác cô đều không quen biết, chẳng có chút tình cảm nào. Người cô lo lắng nhất chính là Giang Hồng Nhạn. Cũng hy vọng là không có tai họa. Nhưng giờ đây bị chia cắt ở hai thời không. Cô dường như không giúp được gì nhiều. Thẩm Tiểu Phi nhìn vẻ mặt cô có vẻ hơi nặng nề. Sao vậy? Nghe một hồi mà tâm trạng lại tệ đi thế này. Đây đều là chuyện của mấy nghìn năm trước rồi. Triều đại nào mà chẳng xảy ra thiên tai. Ngay cả xã hội bây giờ cũng vậy thôi. Đừng suy nghĩ nhiều quá. Thịnh Ngôn cố ý thả lòng biểu cảm một chút. Không có gì đâu, tôi chỉ cảm thấy đứng trước thiên tai và chiến tranh, những người dân thường như chúng ta thật sự quá nhỏ bé. Đúng vậy, dù khoa học kỹ thuật có tiên tiến đến đâu, cũng không ngăn được thảm họa tự nhiên xảy ra. Thành phố Ninh này cũng khá tốt. Rất hiếm khi xảy ra tai ương gì. Nên chúng ta cứ tận hưởng hiện tại thôi. Vui vẻ sống tốt qua từng ngày.